with great virtues out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hồi cấp nhất thiết chúng sinh. Hiện duyên diệu pháp lương nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư đi khổ đạc là thập chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suchedo Ye Alahudi San Miao Samputos Ye. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yin. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shamini, Oguna Advisors Amitofo. 诸佛菩萨六祖是父上人，沙弥、沙弥尼各位上师sư Mỹ Tổ Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa lục tổ, hòa thượng Tuyên Hóa, thầy và sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 18th of November, 18th of November 2012. We are gathered in Rosemead to discuss the Vajra Sutra. We are on slide 377. In the question and answer, I'm going through the some of the discussion last week to give you some background to situate you. Basically, they ask about the fact that why are we talking from both sides of the mouth? We speak Dharma, and yet you say we're not speaking any Dharma at all, and it's too confusing. And the answer is that you should not be confused, because you're referring to the mark and the substance, or the nature, you will. The mark of things should not be attached to the mark of things, and if you understand that, then you comprehend the true nature of things. And before you can get there, really understand, you have to go through the process of calling to contemplate and illuminate. Okay? That's the first Q&A. Second Q&A is that they ask more about requesting for more information about contemplation and illuminating, which is a very, very often misunderstood concept. Contemplation. Okay? So we talked about contemplation last week, and that is it's a natural process of meditation. Okay? And we brought up the concept of using
functioning like a bright and clean mirror that you only reflect. You don't add to it. You don't add anything to it. That's what perfect mirrors are supposed to do. Đang cho quý vị biết cái dạng, nói tóm lại cái tuần trước dạng sau về có cái vấn đề vấn đáp, nói về tại sao dạng pháp, một nói đó, một bên là nói dạng pháp, một bên là lập tức nói là không có dạng pháp gì cả. Nó có sự mâu thuẫn khiến người ta hiểu lầm. Chính thầy cũng đã bị hiểu lầm một thời gian rất lâu như vậy, rất bâng khuâng, tại vì không hiểu ý Phật là sao, ý những cái lời chú thích là sao. Sau này mới hiểu rằng là phải cái lời nói như vậy, cái nói tôi giảng, thiệt ra tôi không giảng, thiệt ra đang nói về cái tướng với là cái thể. Cái tướng đó là tôi đang giảng, còn cái thể là tôi không có giảng. Tại cái thể mà của cái lời giảng đó thiệt ra nó không có gì hết, thành có thể nói là tôi không giảng được. Ok? Đó là ý nghĩa của cái tướng với là cái thể. Đó là thì muốn hiểu cái đó, muốn hiểu tới được, thấy được cái thể đó, mà thấy được cái tướng đó, tướng chân thật của nó, thì quý vị phải dùng cái gọi là cái pháp quán chiếu. Thì cái câu hỏi thứ nhì, quán chiếu là sao? Thì quán là một cái danh từ, một cái pháp mà thông thường ít người hiểu được. Thành ra tuần trước mình giảng sơ sơ về cái quán đó. Cái quán là cái chiếu này là giống như nếu mình quý vị mà tu mà thành cái pháp quán chiếu rồi thì quý vị trở thành giống như một cái gương nó vẹn toàn, cái gương nó perfect, viên mãn. Nó chỉ phản ảnh là thôi, nó không thêm cũng không bớt gì hết. Okay, gọi là quán chiếu. Okay. Now we are on slide 379. Bây giờ tới cái tấm 379. Okay. So the question is continuing on that line of questioning is that so all you have to do is illuminate and contemplate. I say if that's simple, I think I get it now. And the answer is that no, you really can't get it yet. In order for you to truly understand it, it takes a lot of work and a long time. Thành ra cái câu hỏi tiếp theo đó, anh nói nếu mà giảng gì như vậy chỉ cần quán chiếu thì tôi hiểu tôi cần phải làm gì? Cần là tôi hiểu rồi, thì thầy nói không, quý vị chưa hiểu đâu. Tại vì không phải nói là quý vị hiểu được đâu, mà phải cần tu mới hiểu được. Here's the quote I'm emphasizing, and I was talking to someone before the lecture, and I mentioned the same concept. That is, when we talk about contemplation and illumination, khi mình nói về quán chiếu, mình nói về cái hiểu, when we're talking about understanding Mahayana, nói về bàn về cái quý vị có thể hiểu được cái pháp Đại Thừa. I can tell you that none of you can understand Mahayana. Thầy mới thành thật nói quý vị, vì không thể nào, chưa ai có thể hiểu được cái pháp Đại Thừa là cái gì hết. Anyone disagrees with me? Có ai không đồng ý với thầy không? Please raise your hand. If you think you understand Mahayana, I assure you, you can't. You can only think and believe you understand Mahayana. That's the proof that you don't understand Mahayana yet. Nếu quý vị nghĩ quý vị hiểu cái pháp Đại Thừa rồi, tức là quý vị chưa hiểu gì hết. Okay? Okay. I can look at all of you. I can tell you I don't see any of you who is able to understand Mahayana. Thầy có thể nhìn những người quý vị, okay, thì thầy có thể nói là chưa ai có thể hiểu được Đại Thừa. I was telling the other person, like, as far as I know, there are only 3 Vietnamese I know of who can potentially who can understand Mahayana. Nói quý vị biết, thầy quen 3 người Việt Nam mà có thể hiểu được pháp Đại Thừa thôi. And I don't get around, okay? I don't go anywhere. I don't go to, I don't travel. And I only know the temple. I go between my place where I go out to the temple and work. That's basically it. So I don't meet a lot of people. But from all the people I met,
through the last 20 years. I can tell you it's only 3 Vietnamese I know of who can understand Mahayana. Thì nói cho quý vị biết. Can you translate for Ru Ching, please? I can tell you of all the last 20 years of practice. All the Vietnamese I met, I can tell you I can count 3 who can understand Mahayana. Okay? It's not that easy. Okay? It takes a lot of work. Phải tu dễ sợ lắm mới hiểu nổi. Không phải nói đâu. It's not something that you like another student used to come here and brought a lot of books. He brings a lot of books and he reads books constantly. You cannot understand Mahayana from reading books. Thầy nói cái gì nghe, trước có cái ông học trò tới đó, đây là ông chuyên môn cầm sách tới đây, đem sách tới chùa, rất thích đọc sách, đọc rất nhiều sách. Thầy nói cái gì nghe, cái vị không thể nào hiểu được Đại Thừa nếu mà đọc sách, từ đọc sách ra. You can't. Okay? You have to cultivate. Quý vị phải tu. You have to meditate. Quý vị phải thiền. This is why we teach meditation. This is why we spend so much time, so much efforts training you to meditate. Bởi vậy, mấy năm vừa rồi, chúng tôi bỏ rất nhiều thời giờ, nhất nhiều cái tâm huyết để mà truyền cái pháp, hướng dẫn quý vị để mà tu luyện, để mà thiền, để mà niệm Phật. So we taught you how to meditate, how to do chant, how to recite sutras, how to recite the Buddha's name. Và quý vị cách thiền, cách tụng kinh, cách niệm Phật, cách lạy Phật. Okay? All those things you need to do before you're able to truly understand Mahayana. Okay? And I finish on slide 379 by saying that if you don't, just you simply look at how difficult for the addicted to get rid of the addiction, meaning that people do not realize they're addicted to thinking. Nhưng thầy trong nói cái tấm 379 thầy mới nói tiếp, thầy nói là cái vị muốn bằng cớ thì bà chị thấy rằng cái người mà nghiện thuốc, nghiện rượu đó, khó mà bỏ nghiện rượu, bỏ cần sa lắm. Mà tại sao? Tại họ đa số những người giống như đa số những người như quý vị đó là không thể nào bỏ được cái suy nghĩ. Bởi vì quý vị không thể nào hiểu được Đại Thừa. This is to say that as long you are addicted to thinking, if you are proud of your analytical skills, you're proud of your knowledge, then you don't understand Mahayana yet. Nói cách khác, nếu như quý vị rất hãnh diện về cái hiểu biết của quý vị, I don't care whoever you are. You say, I know, I understand. Okay? Then you don't understand Mahayana yet. Because you're still thinking. Tại vì quý vị vẫn còn suy nghĩ. Cái vị những người mà nói là tôi hiểu về Đại Thừa, tôi hiểu về Phật giáo là những người đó chưa hiểu. Người ta vẫn kẹt vào cái suy nghĩ. Chỉ chừng nào cái vị mà hoàn toàn ngưng lại cái suy nghĩ mới có thể hiểu được cái Phật giáo Đại Thừa. You have to stop thinking before you can understand Mahayana. Is it clear? It's not about intellectual reasoning here. It's about you being able to say, I have no thoughts. Cái này không phải để cái chuyện mà quý vị có thể ngồi đó mà suy luận hay là bàn tán hay là cãi lý với nhau, mà cái này thực sự quý vị nói là trong tâm của tôi bây giờ nó hoàn toàn không có một cái tư tưởng nào cả hết, thì quý vị mới có thể hy vọng hiểu được Đại Thừa. Questions about this? The flip side of it, the people
who cannot stop thinking actually are addicted to thinking. Ngược lại, những cái người mà không ngừng lại cái tư tưởng mình được á, là cái người đang bị nghiền, đang bị giống như nghiền thuốc vậy đó, là nghiền suy nghĩ. I would tell you the telltale sign of your confusion. Thầy nói quý vị nghe, cái bằng chứng mà rõ ràng nhất về cái sự mê muội quý vị là sao? You believe that you are right. Quý vị tin rằng quý vị đúng. And I believe that's the case. Và thầy cam quyết là như vậy nữa. 听得懂吗？如果是你在你坐在这边，如果是你想我对，他错了，好不好？你有这种的思想，你就是还是有无明。听得懂吗？清楚不清楚？什么？似懂未懂。对，觉得懂就觉得不懂。I can't tell you enough how often I tell you this I explained this so far that this past year. Năm vừa rồi thì nhắc cái này, nhắc lui nhắc tới hoài mà hình như không ai để ý chuyện này. I've been the past year, we went through a lot of turmoil and looked at all of you and said, if you really believe you're right, especially your master is wrong, you're confused. Năm vừa rồi á, thầy nhấn mạnh, thầy nói mà quý vị cũng để ý đâu, thầy nói rất nhiều lần, 7-8 lần, thầy nói nếu quý vị nghĩ quý vị đúng, mà thầy là sai, là quý vị đang bị mê muội mà không biết. Okay? That's a sickness of ordinary people. Cái người phàm phu tôi bị cái bệnh đó, nghĩ là mình đúng, mà người ta sai. Ordinary people believe that they are right and truly believe that the others are wrong. That's ignorance. That's confusion. Okay? Questions? Yes. First of all, your screen went out. Can you move the mouse and see if it comes back? Oh, that's weird. I think it'll... Is it back on? It's tracing a path where only your mouse is. But it's nothing showing up? How about now? I don't need it. I can keep on, I can spend the next hour and a half scolding you. I have a lot to say. Okay? Well, if it makes you feel better, go. Oh, it's back. So I also had a question too. I can't emphasize enough. This really bothers me. I don't know when you're going to get it. I'm telling you, if you have this thought that you are right and someone else is wrong, you are confused. Thầy nhắc quý vị cái chuyện này mà thầy nói luôn nó tới cả năm rồi, mà nhất định không ai để ý cái này. Thầy nói là nếu quý vị nghĩ là quý vị đúng, người ta sai, là quý vị đang bị mê muội, quý vị đang bị vô minh. Cut it out. Stop it. Don't go there. Say, I'm not going there. Okay? Is it clear? When you see you are being right and someone else is wrong, you are lost. You are a lost soul. I have no sympathy for you. Okay? Is it clear? Amy? How often, does anyone disagree with me on that?
Can we talk about this? Will you please disagree with me? Yes, Shana. In Buddhism doesn't teach it's not important to judge right or wrong because everything just works as all the feels together. Like if, for example, my father did something that that damaged my thoughts. Buddhism teaches to understand, for me to understand, that's not his problem, it's how I perceive it, right? That's right. That's right. That's right. It's not helpful to look at people's mistakes, to see they're wrong. When you see people's wrong, then you're saying to yourself, I'm right, because I can see people are wrong, therefore I'm right. That's what happens when you look at people's faults. When you see people's faults, naturally you say, ha! There she goes again. And therefore you're right. You see, what's implied is that when you look at people's faults is that you are right. And they're wrong. That's a fallacy of looking at people's faults. Don't look at them. Don't go there. Yeah. I'm not saying you must ignore people's faults. For example, a dog that has been bathed for months. Of course, you walk by and say, oh, you can know right away. Okay. When I talked about looking at people's faults, meaning you digging at people's faults. Is it clear? Khi mà thầy nói đừng có nhìn lỗi người khác, không có nghĩa là quý vị thành câm, thành điếc. Mà mình chỉ nói là đương nhiên mình thấy người ta, mình hiểu, sao mình không hiểu được. Nhưng đều khi mình nói mình đừng có nhìn lỗi người ta, có nghĩa là mình không nên tìm tòi cái lỗi người khác. Do not dig into people's faults. Do not talk about it. Do not think about it. Đừng có nghĩ, đừng có suy nghĩ, đừng có tìm tòi, đừng có đào, đừng có điều tra cái lỗi người khác. Do not investigate people's faults. It's an act of confusion. Cái đó là một cái hành động của người mê muội. You only get into trouble. Is it clear? Of course, people have wrong, but it's none of our business. Thinking, the premise is that when you keep on thinking about people's faults, then you actually are telling yourself that you are right. That's what implied in that process. Okay? That's how stupid you are. Nhắc cái gì lại cho rõ ràng. Nếu như quý vị cứ nhìn tới lỗi người ta, bàn tới lỗi người ta, suy nghĩ tới lỗi người ta, okay? Điều tra cái lỗi người ta, thì trong cái phạm vi đó thì tự động quý vị thấy là mình đúng, là cái hành động của một người hoàn toàn mê muội. Kim Điền is thinking, she disagrees, but she doesn't know how to express her disagreement. Con chỉ hiểu được đâu, chỉ nhớ như vậy thôi, không được, đừng có làm. Thì như vậy mình không bị kẹt vào cái vòng, không bị sa lầy. Tránh cái lầy trước đã. Chưa hiểu được đâu, cái gì chưa hiểu nổi nào. I'm telling you, you cannot possibly. All I'm trying to tell you to say, stay away from it. Don't go there. You're going to get into trouble. Con biết đó, không thể nào hiểu cái ý của thầy đâu, ok? Mà cái ý thầy nói ngày hôm nay là muốn nhắc cái vị là cái chỗ đó, cái vị đến đó sẽ bị sa lầy, đừng có tới đó, né nó thôi là đủ rồi. Ngày nào đó sẽ hiểu. Nếu quý vị vào đó, quý vị sẽ bị sa lầy, sẽ bị kẹt, thoát không được đâu. Yes. I was wondering, isn't it almost built into the nature of the ego to do this? I mean, is it maybe even like a survival kind of mechanism, or like you pointed out that even if you have the thought, oh, I might be wrong about this, or maybe, then it's still like, I am right that I might be wrong. There's always that, I am right. So
I mean, it's all, I'm wondering, is it kind of like unavoidable? Like you can't, until you get rid of the ego, it's just a feature of the ego? No, you're reading far much into it, and I'm trying to tell you. What I'm trying to tell you is very, very simple. If you find yourself criticizing, looking, evaluating, analyzing, investigating people's wrong, people's mistakes, stop. That's all I'm saying. It's a waste of time. That's all you need to know right now. To elaborate more is too confusing for you because there's no way for you to understand. I'm trying to tell you, for example, do not take drugs, basically. That's what this is about. Do not take drugs. Because if you do, it's very difficult to get out. You lose your life. You could lose your life. Is it clear? That's all it's meant to say. I'm doing you a favor. Do not take drugs. Do not go there. Is it clear? Cái này câu hỏi là như vậy, là câu hỏi nó hơi có phần lý thuyết, nên thầy không thể dịch được, tại vì thầy không hiểu cái lời nói nó đi trật cái vấn đề. Thế ý thầy trong cái tấm 379 này, thầy nói là giống như là thầy, ví dụ thầy nói cái vị là quý vị không nên điều tra cái lỗi người khác, không nên bàn cái lỗi người khác, không nên soi mói cái lỗi người khác, tại vì quý vị làm như vậy nó không khác gì là quý vị sẽ bị kẹt. Quý vị làm như trước sau cũng sẽ bị kẹt. Ok? Mà cái này không khác gì, giống như đừng nghĩ nhiều hơn, cái chuyện rất giản dị. Cái ý của thầy ngày hôm nay muốn nói là quý vị không nên làm như vậy, tại vì không khác gì là thầy cảnh cáo cho quý vị biết là không nên physical, không nên hút cần sa, tại vì hút cần sa như vậy sẽ bị nghiện sau khó thoát vậy sợ lắm. Thì cái ý ngày hôm nay cũng chỉ chừng nữa thôi, là đừng có nên nhìn cái lỗi người ta, đừng có bàn tán soi mói cái lỗi người ta, đừng có điều tra lỗi người ta. Cái đó là cái gì sẽ không khác gì sẽ bị kẹt, trước sau sẽ bị kẹt rất nặng. Yes. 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 As far as what I read, seems like in Buddhism, some Buddhists shouldn't be judging the world because they are just doing it for their own reasons and suffering. Right. So should Buddhists embrace them, or what do we do? Is it wrong to judge them that it's right or wrong? Yeah, it's their people, it's their lives. It's none of our business. Simple as that. Okay? Yeah, it's none of our business. Don't try to help. At your state, you don't try to help. Okay? If the mother comes to you as your mom, they try to seek for help you help. That's why I get into trouble because of this type of questions. People criticize me constantly. They say, what kind of monk are you? Because I say, no, I don't try to help. You're supposed to help, but my approach is different. I don't try to help. What if they ask you? I say, you're not serious. You don't want to ask for help from me. Go somewhere else. They are serious. They are serious? I say, go to somewhere else. I'm serious too. Yeah, I encourage to go to a better place. Is it clear? Because I would not make a mistake of thinking I'm right. Because if I say, they come to me and they ask, think about this, it's very subtle. They come to me and say, help me. I say, no, I can't. Yesterday you said you did something that you felt ashamed. People might judge you. Only one thing? I do a lot of things I'm not proud of. Right. I mean, stealing life is... Yeah. Right. I say I don't help. It's none of my business. You have to convince me you're for real before I'm willing to help. I don't live my life trying to help people because I'm no bodhisattva. I'm just
struggling. I'm just surviving, trying to survive like the rest of you. Okay? So, I don't know. I'm not sure. That's why I'm telling you I can't help you. Okay? But, the Bodhisattva, you should find better help because you should go to people who are more competent for help. Don't waste your time on me. Okay? So, I feel this is the reason I will explain to you, and I get a lot of criticism over this because people say that, what kind of monk are you? I thought you were supposed to have ideals and try to help others. And I say, I'm not there yet. Yes, we have ideals in our profession, in our lifestyle, but I don't believe in helping before you're ready to help. The ultimate goal is... Yes, once you have enough wisdom, then you should help. But not before. That's what I'm trying to tell my students. Don't try to help before you're ready. Because you're really not helping. Okay? It has to be the case where your teacher says, go and help. That's when you can help. Otherwise, shut up. Is it clear? Because this is a mistake of most people. They say, I want to help. Yeah, it's nice to want to help. You're good-hearted. That's good. But better learn how to help first before you help. I'm not saying you should not have this thought of you should want to help. It's normal. It's a good thing to have. But for you to act on it, I say it's premature. I'm very conservative. I would wait until my teacher says, now you may help. Because he knows more than I do. So my teacher hasn't told me that I could help yet, so I say I can't help. I'm playing it safe. It's not my problem. You see how right I am? Because until my teacher says you can help, it's not my problem. Có người hỏi cái này người ta hỏi thầy nhiều lắm. Thầy biết chuyện hỏi sao thầy người ta tới cho chú thầy không giúp, người ta tới thầy giúp sao như vậy, thầy ích kỷ như vậy. Tôi nói thầy ích kỷ là tại vì thầy đâu có giúp được đâu. Tại vì thường những người ta đòi giúp là tại người ta đòi giúp trước khi có đủ khả năng giúp. Nhưng quý vị nghe cho rõ nghe chưa? Thầy không nói là cái gì cũng được giúp. Cái gì thầy chỉ nói rằng cái tư tưởng muốn giúp người ta là cái chuyện tốt, cái tư tưởng tốt. Nhưng đều trước khi giúp người ta, trước khi mình hành động giúp người ta, mình giúp người ta sức, rồi cái đủ sức có chi về giúp người ta không có đạt mới giúp, còn không thôi đừng có giúp, khoan giúp cái đó. Mình chỉ giúp khi nào mình có sức giúp, có đủ cái cách, đủ cái hiểu biết, cái chi huệ để giúp người khác thì mình mới giúp. Còn nhiều khi mình chưa hiểu, chưa biết, chưa có trí tuệ mà đòi giúp người khác, nhiều khi mình đang hại người ta mình không biết. Ok? Đối với thầy, ý thầy là như vậy. Thầy muốn nói cái gì đó là cá nhân thầy không ai muốn giúp thì quý vị cuộc đời quý vị tự lo lấy. Cá nhân thầy chủ trương là không giúp cho tới khi mình có đủ trí huệ mới giúp được. Mà chừng nào mình biết có đủ trí huệ hả? Trên điện mình biết mình đủ trí huệ khi mà ông thầy mình nói này con giúp được rồi đó. Thành ra bây giờ người ta tới hỏi thầy giúp cho con, thầy nói thầy trả lời ngay thầy giúp con không được đâu. Tại sao như vậy? Tại vì ông thầy của thầy chưa nói thầy có quyền đi giúp người khác. Mà cái này thầy chắc chắn là thầy đúng. Yes. No, I'm not walking away, Shana. If people come to me and they say, Master, help me, I say, I can't. They say, really, you should help me? I say, I can't. Okay? If you really want help, you go to, CTT something. Okay? Because that's where I think you can get help. Okay? Well, you shouldn't still judge if you do something wrong.
No, I don't judge people. It's not my business. Yes. I'm trying to think how to say this. So, just lay on me. It's okay. if you can use your discriminating mind for for looking at yourself and see what problems and faults you have. Right. That's what we meditate on. You meditate on your own faults. Right. You don't look at her fault. No. Her fault is her problem. Looking at her fault will make you afflicted. You know why? Fundamentally, if you look at her fault, you become afflicted because of her fault. Right. That's why you don't look at her fault. So I'm saying that you can use that part of your, I don't know. That's not add to the misery of the world. Okay? It's miserable enough that they have faults. That's not... You agree with that? In principle, does it make sense? Tại sao mình không nên nhìn lỗi người khác? Cái lỗi người khác là tại khi mình càng nhìn lỗi người ta, mình càng bị phiền não. Thì đại khái là người ta có lỗi, người ta đủ phiền não rồi. Tại sao mình tạo thêm cái phiền não cho cái thế giới này làm cái gì? Okay? 同意不同意入境？同意不同意？ Explain this to her. Explain to her. If she's wrong, it's her affliction, not your affliction. If you keep on looking and complaining about her faults, then you become afflicted. That's all you do to yourself. 同意不同意？ It's not your problem. If she's afflicted, if she's wrong, it's her problem. It's not yours. I said, go away. I'm not talking to you. You keep at it. Again, you keep at it, say, okay, back, don't come near me. You first learn not to engage. Eventually, then they don't affect you anymore. Okay? You cannot engage until you are no longer afflicted by them. Then you can engage. Because if you get close, if you keep on talking to them, you only get afflicted. Then it's not worth it. Okay? It's your stupidity to allow them to afflict you. Yes. So is it also healthy to think if I was right or wrong myself? You don't have to think. You know you're always right. That's granted. That's given. You're always right. You're always right. Well, you do something in the past, you later realize it was silly. But that doesn't count. So, some people are self-judgmental and self-criticizing. No. What you do is you look at your own faults. This is very important in Mahayana. You look at your own faults. The first thing to do, you don't look at people's faults. Don't think about it. Don't talk about it. Don't analyze it. Don't investigate it. Is it clear? If daddy is wrong, it's his problem, not yours. It's easier said than done. Yeah. But that's where you stop first. The first line of defense, you stop. You don't go there. You say, okay, I'm not going to look at his faults. Period. I don't care who you are. I don't look at your faults. Well, if you realize your faults, wouldn't it be better if you distinguish the fault is coming from not yourself? It's usually not yourself. No. So what I'm describing to you is the process of, first of all, refraining from looking at people's faults. It's a very, very strong tendency
strong habit, energy that you look at people's faults because you pride yourself on being able to dissect and spot people's faults very quickly. Am I correct? I'm very good at it. Okay? Agree? The worldly people thrive on that. They love to look at others' faults. And cultivators just do just the exact opposite. We stop. You see, we don't do that. Because it's self-defeating. You cannot win when you do that. You only lose. And people of the world don't know. But you do know. That's why you don't do it. Why? Because it's addictive. Người thế gian thích nhìn lỗi như vậy, thích soi mói, thích phân tích cái lỗi. That's what you do. You stop. You don't go there. Okay? But you look at your own fault. You don't look at people's fault. You say, oh my goodness, I ate too much today. What happened? That's what you do. What happened to me? What made me eat? And you look at it. I ate. And eventually you see why. And you settle the cause of the behavior. The purpose of looking at your own fault. Then you see what's with it. How you got there. Okay? That's being constructive. You look at people's fault, you need. You look at your own fault, you start to it's because you don't realize your fault. By looking at your own fault and not complaining about other people's fault, okay, you are being constructive. You're not destroying anyone, and you're preventing yourself from destroying your own self. Is it clear? It's so fundamental, and yet people don't understand. Tell me if you read anything like this, or what I just said, anywhere in the book that you read from college, from high school, from a bookstore. Hmm? It's so fundamental. And yet you don't even know. And you think you're so smart. You engage in destructive behavior. You are in self-destruct mode, and you don't even know. Isn't it sad? And when I think about it, I feel like crying. But I see too often that my tears have dried up. Thì dạng cái này không quan trọng cái gì. Nhưng nhìn để người ta trong cái hành động coi nó cái xấu để trà đạp người ta cái là hành động lớn cái hành động nó có những gì để nó xây. Còn khi cái việc nhìn lỗi, cái từ nhìn lỗi của mình sẽ có cái tinh thần xây dựng trong
sao? Nếu mình nhìn cái nhìn đổi nhìn hoài tự nhiên ngày đó mình thấy được tại sao mình phải làm cái việc này, giúp cho mình thấy được cơ hội có được cơ hội ngừng tự hào, thì đó là hành động tinh thần xây dựng. Đấy là cái quan trọng để chúng ta khi mà chúng ta bắt đầu yet to see this fundamental part of life. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? All right. Slide 380. Tiếp tục. So, if it is that simple, how do I do it? Okay. Now we give you the details on how to go about it. Nói là nói thôi, bây giờ thầy giảng thì biết có những cái khía cạnh cái gì phải cần làm tới được đó. Okay. How do you get there? Number one, become aware of your improper thoughts. Thứ nhất là phải ý thức được những cái tư tưởng tầm bậy của mình. For example, if you're a parent and you see that your child has behaved improperly, say, no, you should not behave like that. You're actually pointing out to him or her in the nature of his thoughts are improper. That's your job. Okay? Con cái mình mà nó có cái hành động sai lầm. Con chỉ là có những cái clear? Okay? Then you tell them, okay, you should have good thoughts, you should have the proper behavior. Không có gì là cái gì phải đi làm tốt thôi, tư tưởng tốt, tư tưởng tốt. Okay, give an example. Ego thoughts are, we just talked about it for last half hour, is destructive thought. Do we agree on that? Mình mới nói cả 1 tiếng đồng hồ rồi. Cái tư tưởng tà ác là gì? Cái tư tưởng nó có tinh thần hủy hoại. Tư tưởng thiền. What are good thoughts? Are constructive thoughts. Tư tưởng thiền, tư tưởng nó có cái tinh thần xây dựng nó tạo. Is that clear? We have to start out by being able to discern very clearly between good and bad. Bắt đầu ra phải biết rõ ràng cái nào đúng cái nào sai. We cannot say that it's okay, you know, it's okay because it's okay to steal from because I contributed towards it only. Or it's okay to steal because it's okay. You have to be clear that the things you don't do is evil, destructive behavior, like stealing, like criticizing others, destructive behavior. Stop from doing it. I don't care if they're wrong. It doesn't matter. You don't say, you're so wrong. You know, that you're disgusting. I thought you were above that. It's none of your damn business. Okay? When I hear people like that, I say,
You're so stupid. It's not worth my time. Is it clear? You understand that? You don't argue. You don't say, no, you're wrong. You just say, it's not worth my time. You still don't get it. You don't get into fight. You don't say, I think you're wrong, or you argue with them and say, how could you, or I prove to you you're wrong. No. You say, look at these people. They're confused. What's the point? What's the point? Okay? And then, once you are able to discern clearly and refrain from doing evil, refrain from destructive behavior, and only engage in constructive behavior, then you are able to take the next step. Less attached, neither good or bad. Sau khi bước đầu quý vị phải ngừng làm, có những hành động, có những tư tưởng mà phá hoại. Xong rồi tiếp tục bước thứ nhì là phải có những cái tư tưởng mà xây dựng thôi. Có những hành động xây dựng thôi để quý vị mới có thể tới cái trình độ thứ ba là không có chấp vào vừa xây dựng hoặc vừa phá hoại nữa. I tell you this. Many people, very smart people who read this and say, let me skip it. Why don't I go from 0 to number 3 right away? I don't have to worry about good and bad. Let's simplify it. Let's take a shortcut. It doesn't work like that. You have to go through the grind. Okay? You have to start with stop evil. Then you do good. Then, only then can you are in a position to not be attached to neither good or bad. It's just like so many people that come to my meditation class, and so they say, if walking is meditation, if lying is meditation, if going to the market is meditation, why do I bother sitting cross-legged for? Giống như có những người tới thiền của thầy nói là, chứ thầy nói là đi bộ cũng là thiền, nằm cũng là thiền, đứng cũng là thiền, thì tại sao đi chợ cũng là thiền, tại sao thầy dạy tụi con ngồi thiền làm cái gì, tọa thiền làm cái gì? Okay, you have to start with sitting meditation before you can get the state of walking is meditation, lying is meditation. Okay? You have to get there. You can't take shortcuts. Phải đi từ từ mới tới được, không thể nào đi đường tắt được. Okay? Why are you in a position then to be attached to neither good or bad? Because then you realize that opposites are a state of confusion. Tại sao quý vị có thể từ cái không phân biệt giữa thiện với ác mới mà tới cái đó, tới cái cảnh giới mà không phân biệt thiện với ác rồi thì mới hiểu được là cái nhị nguyên là một cái trạng thái của cái vô minh, của cái giả. Okay? If you can get to see that duality, falseness and confusion and afflictions, then you have the chance to get to know thought. Lúc đó, khi quý vị thấy được cái nhị nguyên là một cái trạng thái vô minh của vô minh rồi, thì quý vị mới có thể có cái cơ hội tới được cái vô niệm. Is it clear? Ai thắc mắc gì không? Any questions? Oh, it's so clear to all of you. You say, wow, this is, it's so simple. Dễ chứ sao? It's so easy, isn't it? 381. 381. Okay. Here's how you can summarize it, classify it to 3 major approachments.
three major approaches. Ba cái phương hướng. Okay. Number one, you have the false mind. Thứ nhất là có cái tâm hư giả. You know that everything is false. Okay? Everything you perceive of through your senses are false. Nói cách khác, tất cả những cái gì mà quý vị có thể thâu thập được từ cái giác quan nó đều là giả hết. Any problems with that? Có ai có vấn đề gì ở đây không? Everything is false. Everything. Your father is false. My mother is false. Today's lunch is false. And you're not crazy. And you're not crazy yet. Tâm là cái tâm hư giả, nghĩa là sao? Tất cả mọi cái đều giả hết. Có nghĩa là sao? Tất cả những giác quan nó có thâu thập được đều là giả hết. Yes? Your mistakes are also false. Everything. Everything is false, including Elaine. Elaine is also false. Okay. Yesterday when I saw her, only she took herself seriously. I didn't take her seriously. You didn't notice it. Because I saw her as false. This is very important. You are not able to understand it yet. Again, let me stress to you. What I'm telling you is not something you can understand. You have to have faith in it. Cái này cái vị thầy đang giảng cái gì một cái vấn đề mà quý vị không thể nào hiểu được hết á. Quý vị phải đặt lòng tin vào đó. I'm asking you for your faith, your trust that eventually you cultivate, you continue cultivation path, you will see that everything is false. I dare you. I challenge you until the end of time. Until the end of time. You can come back to me. Excuse me. I will make a deal with you. If you, during your path of cultivation, and you continue to make progress, and someday you find something that's not false, come to me, I will reimburse you. Thầy cam đoan quý vị, nếu như quý vị cho tới khi tầng vị lai, từ ngày hôm nay tới tầng vị lai mà quý vị tu tiếp tục tiến bộ, mà quý vị một ngày nào đó mà khám phá là có một cái gì mà thực sự nó thật á, là quý vị tới đây, quý vị thầy sẽ hoàn tiền lại cho quý vị. Is that clear? Everything is false. And you need to have faith in it. You need to believe it. Quý vị phải tin thầy. Không có cái gì nó thật hết. Nothing is true. Nothing is true. That's how confused you are. Quý vị mê muội độ như vậy. It's insulting, I know. That's not what you want to hear. I don't care. Không có cái gì nó thật hết. Nó khó tin như vậy. Thành phải đặt lòng tin. This is where faith comes in. You cannot comprehend, but you have faith that it is true. Quý vị không thể nào hiểu được, nhưng vì phải đặt lòng tin rằng đó là sự thật. Yes, depressing, isn't it? I agree. I was depressed for a while too. Yes? Well, Mahayana is no thought, right? Yes. And that's why everything is false. That's right.
Everything is false because it's constructed by thoughts. Right. And there is no thought in Mahayana. Câu hỏi rất là hay. Trong Đại Thừa là thầy mới vừa giảng đó, là vô niệm. Okay. Tất cả cái gì mà có đó nó do cái niệm đó nó sinh ra. Thành vì vậy cái Đại Thừa mà hiểu Đại Thừa là vô niệm, tức nghĩa tất cả những cái gì nó có niệm đều là giả hết. Yes? Anyone has any problems? Do you think they can have this kind of discussion? No one can will allow you to talk like this, give to you this kind of nonsense. Yes. Yes. But if you can get to the state where you end your thought, then isn't the false just the same as the true? No. It's not the same. Okay? So, the summary is, first kind of mind is a false mind. Thứ nhất là quý vị biết là nó giả. This requires your faith. Nhớ nhắc lại quý vị nè. Tâm quý vị phải đặt lòng tin là cái tâm hư giả, có nghĩa là sao? Tin rằng tất cả mọi quý vị chưa hiểu được, nhưng khi quý vị thực sự hiểu rồi thì thấy tất cả nó đều là giả hết. You truly understand, you see everything is false. So far so good. It requires faith. Có lòng tin mới thấy được. Okay. Number two, the dust mind. Thứ nhì là cái trần tâm. You know that all dusts are false. Biết rằng tất cả những cái trần, bụi trần nó đều là giả hết. Dust are the six sense organs. Whatever you collect, for example, the sound. Six dust. The dust are the Buddhist term for the things your sense organs collect from. For example, it collects sound. It collects fragrance. It collects sights, forms. Okay? It collects taste, MSG. Okay? It collects touch. It's smooth. It's soft. It's rugged. It's, okay? And then the mind conceives of things, mental constructs. Those are called dusts. Six dusts. Sound, form, smell, taste, objects of touch, and dharmas. Dharmas are mental constructs. Anything that the mind conceives of. All those are the six dusts. Okay? Is it clear? The six dusts. The dust mind says, the six dusts I perceive are false. Okay. What's the difference between number one and number two? Between the false mind and the dust mind? Cái sự khác biệt giữa cái tâm hư giả với cái tâm thứ nhất là tâm hư giả với cái tâm trần thứ nhì là sao? Ở chỗ nào? What is the difference? Anyone? The first one is the thoughts are coming from when you translate the dust you collect from conscious mind. Not quite. Okay, next. Which is false as well. Yes. Anyone? What's the difference? Could you say what the 1 and 2 are again? Because we can't see it. Oh, you can. There's nothing up here. Down there again. You stop more on it. Okay, now there it is. Is it up? Yeah. Okay, very good. So look closely and answer my question. What is the false mind? What's the difference between the false mind, number one, number two, the dust mind? What's the difference? False mind is everything, the dust mind is dust.
Yes? Do ching. 怎么样？怎么样？那个虚心跟诚信是有什么分别的？虚心是虚假，对。那么诚意的时候，真心实意的，会诚的诚。哦，那个字写错了，非诚的诚。就是怎么样？诚心也是乌讲的。差别就是有乌讲，那个虚假的也可以说是有一点点不同，就是不用想。Okay. Here's why it's repeating itself for a reason. Cái này nhắc lại để nó có cái lý do, nó có mục tiêu nó. The false mind, the false mind, cái tâm mà giả đó, tức là nói là không có gì mà thật hết. Gạt hết tất cả. It tells you get rid of everything. Don't believe everything. Don't believe anything. Nothing is real. Okay? Không có cái gì nó thật hết. Nothing is real. Whatsoever. Nothing whatsoever. Không có cái gì nó thật hết. Is that clear? Nothing. Absolutely nothing. It wipes out everything. Okay? And then number two, thus mind says, in particular, especially when you use your sense organs and collect information and process information, okay, everything you collect in, bring it inside and analyze it, collect it, is false. All the sense organs, whatever it brings in, is false. So it says here, do not be deluded by your 6 dusts that you're collecting. Don't be deluded. Okay? For example, this flower is a form that looks nice, but don't be deluded by it. It's false because it's not like this. It's gonna change tomorrow. It's gonna die in a few days. Don't be attached to this right now because it's not gonna last. What happens in your mind is attached to something you think to be long-lasting. It's not long-lasting. It's dying right now. It's evolving right now. Okay? If you attach to this right now, you are in trouble. You become afflicted. That's all you're doing. You're attaching to something that is false. Is it too much? Hashana? Is it too much? It's very difficult for the non-Buddhist. He says, so life is not real? My wife is not real? My children is not real? You better believe it. You better believe it. Because your wife is dust. I mean, excuse me. 对，不要执着它。对。那好像我们人的生命来讲呢，我们呢也有那个灿烂的时候啊。灿烂是什么意思？就是我们开心的时候、年轻的时候、有活力的时候。对。对。那么我们呢，知道这些都是假的，不过我们还是要利用它，是一个短暂的时间。对。好好的利用它。对对。那这样子的时候。过了以后呢，我们就不要执着，对，看后就不执着。对对对。那个，Why do you repeat? Tại sao mình nhắc lại làm gì? Because it's to remind you
not to attach to six dusts. Cái tâm mà tâm trần này là chỉ nhắc lại cái gì là không nên chấp vào cái lục trần. Don't be attached to it. Do not be attached to your house. Đừng có chấp vào cái nhà. Okay? Because you attach to your house is false. It's not real. Do not be attached to your apartment. Okay? It's not real. That's what your children cannot understand. They say, how can you let go of such a nice thing? Because it's false. Yeah. They're gonna think you're crazy. I've gone from nuts to crazy. Okay? But you understand? This is the false, the concept of the false means that don't be attached to it. Meaning that, for example, people say, they scold you and say, I hate you. Is he asleep? I hate you. Okay? The children look at you and say, I hate you. It hurts. Your heart aches. It hurts so much when you see, when your own child look at you and say, I hate you. Right? You feel that way? Huh? You do, right? You do. Why? You attach to the sound. The word, I hate you, that phrase, hurt you because you attach to it. If your child looks at you and says, I hate you, you say, good. Run away, boy. Run away from me, boy. Make sure you translate it for her. Amy, please translate it for her. Okay, very good. Yeah, okay. You're speechless, I know. You're speechless right now because this is so brutal. If your child looks at you and says, I hate you, I hate you, okay? You say, oh, good for you, good for you. Don't be attached to me. Just run away from home. Okay? Because it shows you're not attached to the sound. Mình không có chấp vào cái âm thanh. Con nít mà nó gặp mày nó nói con thương mẹ, con thương cha, hay là con ghét mẹ, con ghét cha. Nghe chị ghét mà cái tâm mình nó ràng rời, mình nức nó bể hết á. Thì cái đó là mình đang bị chấp vào cái chữ thương, chữ ghét. Ráng mà chịu. Why do I say that? Because I know from my experience has been that people change from love to hate and hate to love instantaneously. Yeah, they flip constantly. Ain't it sad? It breaks my heart to say that. Tại sao như vậy? Tại quý vị biết sự thật đó, là cái thương với ghét á, con người cái tâm mình cứ đổi hoài. Okay. Thành mình bất kỳ cái gì mình chấp là bất cứ vào thương, chấp vào cái ghét là chuyên môn bị phiền não. Yes? It's new. The point is false, meaning don't be attached to it. Okay? See, if they love you, fine, enjoy the love. They hate you, fine. Okay? It's okay too. Don't be attached to it, because they change their mind pretty soon. As soon as you realize how great you are, they love you again. That's all there is to it. It's a temporary setback, I tell myself, the last 20 years. Okay? Cái trần mà nó giả, nó chỉ nói cái gì là không nên chấp vào cái lục trần. Cái gì quý vị thâu tập vào, đừng có chấp vào cái gì hết. Don't be attached to any of the six dusts. Don't be attached to the sound of praise. Don't be attached to the insults. Okay? In particular, do not be attached to the leg pain. Don't sit there and go like this. I say, oh my God, how much longer? That's why we ask you to cross your legs. Because we want to see how wimpy you are. Okay? Thì quý vị không nên chấp vào cái lời khen, cũng không chấp vào cái lời ghét. Cái đó quan trọng.
cũng giống như là nhất là không chấp vào cái chân nó đau, cái đó là nó giả. The pain is not real. The pain is false. Cái chân đau là nó giả. Everyone's laughing now. And the proof is in the pudding. Because as soon you wiggle, it's proof to yourself that you are not taking it as false. This is why the false dust mind comes in. Quý vị thấy không? Nếu cái chân mà nó nhức đau một cái mà nhúc nhích, có nghĩa là cái tâm quý vị nó vẫn chưa thấy cái đau là nó giả. And Kim Nian looks at me, this philosophical look. He says, of course. I always knew that. The pain is not real. Huh? The legs are not real either. If let me prove it to you. Quý vị, mấy người là chọc quê thầy, nhỏ chọc quê thầy, mà thầy cứ làm lơ. You see, she's making fun of me. Guess what? It's not real. Cái bà chọc quê thầy mà thầy cũng tin bơ, tại thầy coi đâu có đâu là giả. Cái lời chọc quê thầy là đồ giả. Let me prove to you. Nói cái vị nghe này, bằng thầy dẫn chứng với cái vị nghe này. If you sit there and your legs are in pain, you say you are not real, there's no pain. Instantaneous. I refute you. That one split second is no pain. Quý vị biết không? Chọc quê thầy, chọc quê mấy nhỏ chọc quê thầy quá. Thầy nói cái vị nghe này, thầy dẫn chứng cái vị nghe này, ngồi đó mà chân nó đau nữa, ngồi xếp bằng mà chân nó đau. Nếu cái vị nói là cái dạ, cái chân dạ, cái đầu nó dạ là trong tích tắc đó, chốc lát đó cái vị nó không thấy, còn thấy cái đau nữa, ai cũng cười khà. Cái vị cứ chọc quê, tiếp tục chọc quê thầy, mà thầy đâu có ngại đó. You see, they're still making fun of me, but I'm not buying into it. It's not real. I'm not buying it. I don't believe it. Because I know, I'm so sure I'm right. And you are wrong. Tại thầy, quý vị cứ chọc quê thầy đi, nhưng mà thầy không sao, thầy tin là thầy đúng mà quý vị sai. Yes. Raise your hand. Have you experienced that before? This guy is so bad. He says when he does that, it doesn't hurt anymore, it just becomes numb. Bác Thế Hương thấy khổ, dạy tụi nó, mình thành tâm mình dạy tụi nó gian đủ kiếm cách để mà ăn gian. You see, this is what problem with the teaching. The students are finding coming up with all kinds of ways to cheat you. Seriously, I'm telling you, give you a trick. All you have to do, okay? All you have to do is that your mind says, this pain is not real, it stops. Quý vị biết không? Khi mà quý vị cần tập á, quý vị nói là cái tâm mình á, tập cái tâm mình nói là cái đau này là nó giả. Trong một giây chốc lát đó, nó ngừng đau ngay lập tức. And then the pain becomes more intense. But it works. It doesn't work. That's my proof. And that's what happened to the receiver, by the way.
Tại vì because học trò thầy vậy, học trò đầu tiên thầy nói là con biết không, thầy chỉ có cái she complained to me that it hurts so much, the leg hurts so much. Lúc mà thầy dạy thiền cái đầu tiên á, cái bà học trò đệ tử thầy nói thầy than phiền ở thầy chân nó đau dữ vậy, tại sao mà tu mấy cái pháp khác nó không có khổ. She said that I meditated for 20 years. I never had to struggle so much with leg pains, my leg pains. Nó là tôi đã tu hơn 20 năm rồi, mà tôi chưa bao giờ thấy một tu mà khổ sở cái đau chân nó đau, nó khổ sở đến độ như vậy. So I said, I will teach you a way to handle the leg pains, to make it go away. Nên thầy nói tôi có một cái cách mà để giúp cho cô để mà chinh phục cái đau. I told her that he said, pain? What pain? He said, all you got? Thành thầy mới dạy cô, nói là đau à? Đau cái gì? Đau nữa cho tôi coi. Okay? And she tried that. She was so happy. She said, wow, he finally relented and taught me a way to deal with my pain. Finally, after a year of practice. Cái xong thầy mới kể, thầy nói là thầy kể nó bây giờ đau cái gì, mày đau nữa cho coi. Thì nó mừng quá, nó nói trời, té ra học này được năm mới khèo ông mới chỉ một cái chiêu mới là để chinh phục cái đau. So she went back and she meditated, and then and the following week she came to me with made a face and said it didn't work at all. As soon as I said, is that all you got? The pain was so much more intense. Làm thử như thầy nói, tuần sau báo cáo với thầy, nói một cái là cái đau nó đau hơn nhiều nữa. Okay? That's because she does not believe that the pain is not real. I forgot to teach her about, I skipped that one step, the pain is not real. I just say, give me more pain. Cái gì thấy không? Thầy dạy hơi trật tí, tại vì thầy dạy, thầy quên cái phần thầy nói là, thứ nhất là cái đau nó giả. Thành con cứ nói là, mày đau thêm cho tao coi. Tại mày giả mà tao đâu có sợ đâu. Mà thầy quên dạy cái phần đầu nữa, thằng khi nó đau thêm một cái nó sợ, nó không dám tu nữa. You see that? I just made a small mistake. Yes? So the dust mind says that don't be attached to all what your sensory organs are collecting. That's very important. Okay? This is very specific. This false mind here wipes out everything. It says nothing. But actually, the dust mind here says, especially the six dust, do not take them seriously. Okay? Cái hư tâm á, là nó nói tổng quát. Còn cái trần tâm, cái bụi trần tâm á, thứ nhì đó là nó nói rõ ràng hơn là cái bụi trần đó không nên chấp vào cái gì hết đó. Don't be attached, không được chấp về cái bụi trần hết. Is it clear? And then if you get to there, then because you find out that it doesn't work that way. Nói cách khác là khi mà quý vị nói là quý vị theo lời dạy mình tin rằng cái tâm bụi đó, trần tâm á, nó giả. If you really believe and listen to the teaching and follow the teaching, put that into execution, you tell yourself, you apply the dust mind to the things you perceive. Quý vị áp dụng cái trần tâm này với tất cả những cái lục trần quý vị thấu tập vào. Tôi nói thì quý vị nói cái đau này là cái giả. Okay? Then what happens? The pain before becomes more intense. Quý vị nói như theo lời dạy mà quay dùng cái trần tâm đó, nói là cái đau cái chân này là đồ giả, thì tự động cái đau nó sẽ nặng hơn, nó đau hơn nữa.
That's why you need to apply the Vajra mind. Thì lúc đó quý vị phải áp dụng cái tâm kim cang. You cut off the pain. You cut off your attachment to the pain, your aversion to the pain. Thì lúc đó quý vị mới dùng cái tâm kim cang để mà chặt đứt cái chấp trước vào cái đau. Is it clear? Here's what happens. Okay. Let me translate this for you. Để thầy dịch ra cho quý vị nghe. Okay. Number one, thứ nhất, the false mind. Quý vị tâm, cái hư tâm. Okay. Number one, the false mind. It says, don't believe anything. Okay. So far, cái tâm, cái hư tâm nói là đừng có tin cái gì hết. Don't be attached to anything. Is that clear? Okay. So you say, wow, this is wonderful. This is so profound. I'm so happy I found Mahayana. I found my Buddhism. Okay. Okay. What? Hey. What is this? Huh? You're not listening. The dust mind says, even if people are talking, it's not real. Don't be attached to it. Okay? You don't do anything. That's what I do. I look at all of you and you're not listening and you daydreaming, you're sleeping, you're playing, you're talking to each other. I say, it's not real. I'm not attached to it. Okay? Cái trần tâm, quý vị thấy, so what happens, number one, you're so excited. Quý vị nghe cho rõ, cái này quan trọng nha. Number one, cái hư tâm cho quý vị thấy cái chiều sâu của đạo Phật. You see how wonderful, how deep Mahayana is. Okay, you say, okay, I'm going to meditate. Rồi nghe, bị dụ, thiền. Okay? You cross your legs, as you told, for an hour, and the leg hurts so much. Cái ngồi tu thiền, cái người nó bị đau, cái thân nó bị đau. That's when you apply the dust mind. Okay? Nghe cho kỹ này. Tại cái lời dài tiếp theo nói cái gì, nếu mà chân nó đau như phải áp dụng cái trần tâm. You say that this pain is not real. Is that clear? I'm teaching you how to cope with, how to open your wisdom. Tôi đang dạy quý vị, thầy đang dạy quý vị cái từng bước để mà chinh phục được cái sự hiểu lầm của mình, cái mê muội của mình. Cái bước thứ nhì là quý vị ngồi thiền, ngồi tu như vậy thì thấy cái người nó ê ẩm, người nó khó chịu, thì mình nói là cái đau, cái khó chịu này nó giả. Is it clear? When your body, you experience bodily discomfort, bodily pain, or bodily rejection, bodily, or your mind says, I'm so bored. Oh my God, I hate this so much. And that's when you apply the dust mind. Đó mình mới nói là áp dụng cái trần tâm mình. You say, this pain, this boredom is not real. Don't be attached to it. Okay? So, for example, I give an example of the pain because it's very applicable for most of you. When the pain comes after you sit for 4 hours, okay, ngồi đó 4 giờ. Anyone still have pain after 4 hours? Ai ngồi 4 giờ vẫn đau không? 1, 2, 3. And the rest of them are not meditating, so that's why they're not raising their hands. Okay. Nhưng ngồi thiền đủ lâu nó sẽ đau. Thì mình dùng cái trần tâm mà nói cái đau này nó giả. So when you meditate and the pain arises, you say this pain is not real. Okay? And guess what? It's still there. It's not gonna go away. Cái tâm, cái vị thì dùng cái trần tâm mà nói là cái đau này nó không có thật, cái này nó hư giả. Không có nghĩa là cái đau nó biến mất đâu. Okay?
It's real because the pain usually intensifies. Một khi mà quý vị nói là cái đau này nó giả, thường cái đau nó càng ngày nó càng đau thêm. Am I right? Raise your hand. That's when you apply the Vajra mind. Lúc đó quý vị áp dụng cái tâm kim cang. You say, it's there, therefore I need to cut off my attachment, my aversion to pain. You're attached to aversion to pain. The pain is real. What's worse is your aversion to pain that you need to let go. Quý vị nghe không? Cái tâm kim cang này có nghĩa là quý vị nhận thấy, ý thức được rằng là mình chấp trước vào cái sợ đau, mình sợ đau, mình chặt cái sợ đau nó ra. Cái đau nó thật, nhưng cái sợ đau nó làm cái đau nó còn nặng thêm nữa. The pain is real, but your aversion to pain makes it worse. No one is convinced, no one buys into it. Không ai có vẻ thán phục về cái hay của cái pháp này hết. Yes. Or what if you, I've once found this to be successful, to look at the pain and just kind of be like, what's so bad about this? It's just a sensation. Just kind of try to see it as an abstract sensation. Like, why am I so averse to it? If it works for you, nothing wrong. It's still severing the attachments. Sever your attachment meaning you have to locate your attachment and cut it off. You say, this attachment is nonsense. Why are you so wimpy? The teacher only asked you to do it for 1 hour and you're not even willing to do it for 1 hour? What kind of student are you? Is it my fault? If I ask you to meditate for 1 hour, you can't even do it? You expect miracles? I'm teaching you how to conquer your problems, how to become a better person, how to overcome your stupid problems. I'm giving you a way to do it, and you're not even willing to do it. Is it my fault? Sit there and take it. That's a Vajra mind. Is it clear? You don't reason. You don't argue. You look at your attachment and say, how ridiculous are you? Just sit there and take it. Then you let go of your attachment. That's all there is to it. Don't talk, don't argue, don't reason. Just take it. Okay, we end the lecture right here because everyone is depressed. Chị người thấy cái tâm kim cang nó hay dễ sợ không? Là mình chặt nó, mình không nhất định không theo nó. Quý vị nghĩ cho coi, ông thầy ông dạy mình, chỉ mình cái phương pháp để mình mở trí huệ mình, để mình đắc được cái giải thoát, để mình đắc lạc, liễu khổ đắc lạc. Mà mình cứ ngồi mình cứ suy nghĩ, mình kiếm đủ cái lý do này, đủ lý do khác để mà không chịu làm. Đâu phải lỗi của ông thầy đâu. Biểu ngồi 1 tiếng đồng hồ, ngồi thiền 1 tiếng đồng hồ với con. Nó thầy này cưng đau, con chịu không nổi. Với cái đau tí xíu là chịu không nổi, làm sao mà giải quyết những vấn đề lớn nhất của cuộc đời cái gì được. I'm asking you, if you cannot even
you're not even willing to endure the discomfort and the pain and the boredom and the uncomfortable feelings for an hour, and you expect to be able to solve your lifelong problems, your bigger challenges in life. Forget it. Cái gì nghĩ cho coi, những cái cuộc đời nó có nhiều cái khó khăn, những lớn lao hơn nhiều, mà biểu cái vị giúp cái vị dạy cái vị phương pháp để mà giải quyết những vấn đề đó, mà cái vị không chịu ngồi chịu đựng không được 1 tiếng đồng hồ nữa, tu 1 tiếng đồng hồ nữa, thì cái vị sao mà có đủ cái sự trí huệ là kiên nhẫn để mà giải quyết vấn đề lớn lao trong cuộc đời cái vị được. That's it. That's all you are. Cái vị chỉ như vậy thôi hả? Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? All you have to do to sever the attachments. Nói cái gì rõ ràng hơn cái cách mà chặt những cái chấp trước của mình. Would you like to know how? Muốn biết cách chặt chấp trước mình không? Would you like to know how to sever your attachments? Would you like to? Ai muốn học cái đó không? Everyone's nodding their heads, but I'm not sure that you really are sincere. Ai cũng gật đầu hết đó, ai cũng gật đầu nói là thầy dạy cho con cách mà chặt cái chấp trước của con đi. Để thầy nhìn quý vị, không có người nào thành tâm hết. I'm not teaching you today. Are you sincere? You really sincerely want to learn? Muốn học không? Thực sự muốn học không? Do you want to? I'm not sure you really want to. You really want to? I refer you to CTTB. Go there. They have a Buddha recitation week next month. Go there and learn. Quý vị muốn học cái cách phương pháp mà chặt cái chấp trước quý vị rất dễ. Quý vị giới thiệu quý vị đến thầy giới thiệu quý vị đi Vạn Vật Thành đi tới đó mà học. Tháng sau họ có cái Phật thất. Go learn. And ask them, tell them I've been referred to you because I'm told that I can learn how to sever my attachment. Yes? You're not willing to wait. I can see from your faces. No, Master. This is the atomic age. I demand instant gratification. In order for you to sever your attachment, this is what you do. You say, hello there, and you wait. You do nothing. You do nothing whatsoever. That you sever your attachment. You don't wiggle. You don't go like this. You don't go like that. You don't make a grimace. You just take it and you wait. That's all you do. You wait. You say, there you are. I wait for you to die. You have to die. I will not die. You understand me? You wait for them to die. This is my house. You're not welcome here. You may come and harass me, but you cannot stay. Eventually you have to leave. That's the secret. Quý vị hiểu không? Muốn chặt cái chấp trước mình là cái vị chỉ nhận ra nó, nhận diện ra nó, mày tới rồi. Rồi không làm gì hết. Hoàn toàn không làm gì, chỉ ngồi đợi thôi. You do nothing. That's how you sever your attachments. You do absolutely nothing.
Không làm gì. Chỉ ngồi đợi thôi. You only wait for it to leave. Ngồi đợi cho nó rời. Tại sao? Cái nhà này, cái thân này là thân của quý vị. Nó không có quyền ở lâu được. Trước sau nó phải đi. Any questions? You confuse people are acting on your affliction. Cái người mà bị phiền não, người mê muội đang bị phiền não là có phản ứng của nó. You react to your affliction. Quý vị phản ứng lại cái phiền não của mình. It hurts here, so you move a little bit. You're reacting to it when you move. Khi mà chân nó đau mà quý vị nhúc nhích á, là quý vị đang phản ứng nó. If you're not comfortable, you go like this. You're reacting. Okay? You do nothing. You just wait. In order to sever your attachment, what you do is you resist the temptation to react to it. Muốn chặt cái phiền não quý vị là quý vị tập ngăn lại phản ứng cái phiền não. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Easy, isn't it? Dễ quá ha. If you have a slightest reaction to your affliction, to your attachment, it'll come back. For sure. Nếu như quý vị có bất cứ một phản ứng nào, nhỏ đến chừng nào nữa, thì cái phiền não nó sẽ trở lại. No differently than you discovering there is free money growing on a tree. Không khác gì quý vị khám phá được cái có tiền nó đang mọc trên cây á. I'm willing to bet my life you will come back to it constantly, time and time again. If money keeps on growing on the tree, right? Nếu như quý vị biết là cái tiền nó mọc trên cây á, thì quý vị thầy cam đoan chắc chắn quý vị sẽ trở lại và là tới lượm tiền nó cây để nó mọc tiếp. Am I correct? You keep on coming back. Same thing. You have any kind of reaction, it'll come back. In order for you to encourage to leave and not come back and bother you anymore, don't react to it. Quý vị muốn đuổi nó đi thì quý vị đừng có phản ứng gì hết. Là nó sẽ đi. Any questions? That's how you sever your attachments. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. All attachments are bad. Yes. It's no good attachment. Câu hỏi là những cái chấp trước
tất cả những chấp trước đều là xấu. Thầy nói đúng. Bất cứ chấp trước gì đều là xấu cả, đều không tốt cả. Any other questions? And the foundation of these three minds, và cái nền tảng của ba cái tâm này, ba cái tâm như hư tâm, trần tâm và kim cang tâm á, là cái tâm của đại bi, is a mind of great compassion. Okay? Là cái tâm đại bi. The more compassionate you become, the easier it is for you to cultivate. Nói cách khác, quý vị càng ngày càng từ bi chừng nào thì càng dễ tu chừng đấy. I translated for you what that statement means. The more compassionate you become, the easier it is for you to cultivate. Questions? Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? So what is a Vajra technology? Thành ra cái pháp kim cang là cái pháp gì? Keep on hearing this Vajra thing here. Kim cang là cái gì? It is objective of the Vajra technology is to sever. Cái mục tiêu, cái dùng của cái kim cang là để chặt đứt. Sever meaning no more connection. Chặt đứt có nghĩa là đoạn đó, nó không còn dính mình nữa. We now two separate entities. Đoạn có nghĩa là hai cái phần nó khác nhau. Is it clear? You sever. Now you make two. Okay? You leave the home life. That's a severing. I'm not looking at anyone in particular. It's an act of severance. You sever. So you see, the leaving home life is a dharma of severance. It's a Vajra dharma, by the way. It's really a Vajra dharma. It's severance. Thì vì nghe rõ ràng không? Cái người mà hiểu pháp kim cang là một người có thể đoạn một cách rất là tài tình. In other words, let me translate it for you. The people who understand the Vajra technology are the people who can sever very effectively. Okay? Any questions? And number 2. It uses whatever means it takes to sever. Cái thứ nhì, pháp kim cang này là nó dùng tất cả những cái phương tiện nó có để mà chặt, để mà đoạn thôi. Whatever it takes. Whatever it takes to sever. To sever your attachment. Mình dùng bất cứ cái thủ đoạn nào để mà chặt cái chấp trước của mình. Gọi là pháp kim cang. This is a superior technology. Cái pháp này nó rất là cao siêu. Tại sao như vậy? Because for example, quý vị nghĩ cho coi. If you say that I recite the Buddha's name, I specialize in the Buddha's name technology. Okay, nếu quý vị nói là tôi chỉ tu cái pháp niệm Phật, thì cái phương pháp nó còn thu pháp kim cang.
then I will tell you that Dharma is inferior to Vajra technology. It's stuck on reciting the Buddha's name, right? Sometimes it's not a good thing, it's not very effective to recite the Buddha's name. Okay? Alright? Sometimes much easier to take a shotgun and shoot that guy in the head, so that it doesn't bother you anymore. It's much quicker. Reciting the Buddha's name is not going to make it go away. Well, I'm being violent. Okay. You see? He has no fixed dharmas. Whatever it takes, whatever is the most effective way to deal with the attachment, to cut it off, you employ it. No fixed dharma. It's wide open. You use a shotgun sometimes, you use a knife sometimes you use a cannon, sometimes you use an atomic bomb. Whatever it takes to sever, you use it. That's Vajra. He's not attached to any format, any means. That's Vajra. That's why it's terrifying. You don't know what they're going to do. Your enemy doesn't know how you're going to deal with them. Because no holds bar. Okay? That's why it's terrifying. The enemy is scared of Vajra technology. If they look at Travis and say, Travis says, I am the Buddha recitation expert. He says, yeah. And then they know how he's going to attack them. But the Vajra guy says, whatever I have, I will destroy you with it. You don't want to mess with me. It's a lot more terrifying, okay? A lot more effective. Okay? Quý vị thấy cái pháp Kim Cang là nó vô định pháp, năng đoạn. Kim Cang thứ nhất là mình cố gắng mình đoạn trừ được. Cái thứ nhì là cái pháp vô định pháp, có nghĩa là dùng đủ mọi phương tiện để mà cắt. Okay? Here's the point about the Vajra Dharma. It's nothing it cannot sever. Cái vì biết cái đặc biệt của pháp Kim Cang này là không có cái gì mà nó không chặt được hết á. It's nothing. I assure you that. It's nothing cannot be severed by this Vajra technology. Trong cái thế gian này không có cái gì mà nó không có thể đoạn được hết. Nó dễ sợ như vậy. This is why it's terrifying. You cannot fight it. It's invincible. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Is it talk? No, it isn't. It's real. Không phải nói thôi. Cái này thiệt sự nó có. The Vajra really exists. That's why the Buddha teaches us about Vajra. Cái Kim Cang này thực sự nó có, nhưng phải chỉ nói tưởng tượng không. Vì vậy Đức Phật mới dạy chúng ta cái pháp Kim Cang này. Because you need the Vajra technology in order to sever your ignorance. Tại sao? Tại vì quý vị cần cái pháp Kim Cang này mới đoạn được cái vô minh của quý vị. Yes. Do we have to receive transmission of the Vajra Dharma? We are teaching you about it. Okay. Câu hỏi là phải đừng được truyền mới học được cái pháp Kim Cang. Thầy nói quý vị đang được dạy về cái pháp Kim Cang này. This sutra is about the Vajra technology. Cái kinh Kim Cang này là kinh đang truyền quý vị, đang giảng quý vị về cái pháp Kim Cang này.
I'm doing a lot more translation about the technology, giving you the more details about technology. For example, I give you the 3 minds. I give you the steps before in slide 380. It's to show you that actually it has a process you go through. That is Vajra technology. Yes. We can only use it if we're ready to. Would you say? You're learning how to use it. Here's what happens. You're not able to perfect the Vajra technology yet. But if you use what you're learning so far, you're able to more effectively sever your own attachments. It's a good question. The process is it's a refinement process. The Vajra becomes better and better as you improve. This is why our emphasis, the training program has always been progress, progress, progress. The more you progress, the better your Vajra technology. Nha, câu hỏi nó là cái câu hỏi rất hay là thầy trả lời rằng là cái quan trọng của cái pháp Kim Cang này là quý vị áp dụng cái phương pháp này đằng cái chúng ta giảng cái kinh này đó cho rất nhiều chi tiết về cách tu luyện cái pháp Kim Cang này. Okay. Khắp cả kinh này rất nhiều cái chi tiết để giúp quý vị tu luyện pháp Kim Cang này. Không có nghĩa có nghĩa rằng là khi mà quý vị tu, trong cái quá trình tu quý vị đó, càng ngày càng tu, trình độ càng cao lên thì cái kỹ thuật Kim Cang càng ngày nó càng tinh vi hơn. Nhờ kỹ thuật Kim Cang này quý vị càng ngày càng chặt đứt nhiều cái phiền não hơn. Và càng ngày càng lên cao cái phiền não nó càng vi tế, nó càng khó chặt hơn thì cần dùng cái kỹ thuật Kim Cang chặt mới được. Yes. Some attachments, I could foresee how this would be very useful. Now, immediately. And other attachments, I'm not going to get rid of them. I am married, I have family. I wouldn't necessarily want to detach from my family. Or I'm close to my mother. I want to help my mother. Can I be close to my mother and help my mother and be a dutiful daughter and also detach or not be attached at the same time? I don't envy you. That's all I have to say. I'm not going to be a left-hand person. I'll say it straight out. And why not? It's not one of my choices this lifetime. And why not? I'm kidding. Leftful people don't want you, by the way. I'm kidding. Okay. Thank you very much. That makes it easier. Okay. Okay. It's very important for you to understand this. Okay. We're not telling you to cut off everything. That's wrong. Don't be under the false impression you need to cut off everything. Okay. Quý vị đừng có hiểu lầm. Có người nói với thầy hỏi nó có nhiều cái chấp trước quá này. Nếu mà hiện bây giờ tôi không thể nào tôi bỏ được mẹ tôi bỏ được chồng tôi, con tôi, gia đình tôi. Thì làm sao bây giờ? Thì thầy nói là quý vị đừng hiểu lầm. Không ai bắt quý vị chặt hết tất cả. Okay? You have to decide which attachments you're gonna want to sever right now. Quý vị phải quyết định muốn bỏ cái chấp trước nào bây giờ.
Okay? Usually, you want to pick the attachments that are making you miserable right now. Work on them first. Quý vị nên chọn những cái chấp trước mà khiến quý vị khổ sở bây giờ này. Chặt cái loại đó trước đi. That's all there is to it. You cannot sever all your attachments at once. You have to pick and choose. Mình không thể nào chặt hết tất cả chấp trước của mình. Cái đó làm không được. Mình phải chọn. Okay? Is it clear? You come to me and say, Master, I have all these problems. He's a problem. She's a problem. He's a problem. You are the biggest problem. Okay? Cultivation is a problem. I said, please, don't be stupid. Pick one. Then come to me. Don't tell me, Master, I have all these problems. If you don't even know how to pick one, I'm not going to talk to you. Okay? Phải biết chọn, chứ đâu có nói, đừng nói với thầy là thầy ơi thầy, con có nhiều vấn đề chứ sợ, con có này, vấn đề này, ông này là cái vấn đề của con, bà này vấn đề của con, thầy là vấn đề lớn nhất của con, you know, con vấn đề của con. Vừa phải thôi chứ. Phải biết quyết định chọn cái gì. What is your goal in life? Mục tiêu quý vị trong cuộc đời là làm cái gì? Don't you know? You don't even know what you need to do in your life, what you want to do in your life. Don't bother me. Don't waste my time. You're confused about your goals, what you want to sever, attachment you want to sever. I can't help you. No one can help you. Pick the attachment one at a time and work on it. Okay? Chọn từng cái chấp trước mà chặt nó. Right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Also, I'm wondering if severing your attachment is a different thing from like ending a relationship. Like you can be... Oh, it's the same exact thing. Yes? Isn't it still possible to, say, relate to your husband or your mother or something, but sever your attachment to the relationship? Are you kidding me? You want to have you want to have a cake and eat it too at the same time? Yes. Sure. It's not possible to sever the attachment. You cannot possibly sever all the attachments. You can't. Cái vì thực tế là cái vì không thể nào chặt hết tất cả những cái chấp trước của mình. Cái đó làm không được. You only sever what you can. Chỉ chặt được cái gì mình làm được thôi. That's reality. Okay? Your Vajra technology is not good enough to sever all the attachment. Cái sức quý vị đó, cái pháp kim cang quý vị, cái chất kim cang quý vị nó chưa đủ để mà nó chặt hết tất cả các loại chấp trước. Chưa đủ. That's the reality. You are not able to sever all the attachment. Your Vajra technology is not perfected yet. Kỹ thuật kim cang quý vị nó chưa đủ hỏa hầu để mà chặt hết tất cả. Chưa đủ. You find out very quickly. You can't sever your attachment to your husband. That's impossible. He's the love of your life. Okay? Đâu có chặt được đâu. Đâu có chặt gì được đâu. Okay? You have to decide. Here's the secret behind it. You have to decide which one is making you the most miserable right now and cut it off. Cái vị dễ lắm, cái vị chọn cái gì mà làm cái vị khổ sở nhất, chặt nó ra. Cho tôi.
You know what's making you miserable. Cut it off. Don't deny it. Đừng có tự lừa dối mình. Okay? Does it make sense? If you choose not to cut off your whatever is making you miserable, it's your damn fault. No one else's. Don't come and cry wolf to me. Is it clear? No one buys it. Cái lựa chọn của cá nhân mình chọn, mình có thể, mình muốn đoạn cái gì mà làm mình khổ sở nhất, chọn nó mà đoạn. Okay? Cái đó nó đòi hỏi quý vị phải thường rất là thành thật với tự chính mình. Họ làm mình khổ, cái chấp trước làm mình khổ, thì mình phải công nhận nó, thiệt sự nó làm mình khổ, mình mới đoạn được. Còn một nửa nói khổ, một nửa nói sướng thì quý vị không cách nào đoạn nó được hết. Bởi vậy, quý vị thấy không? Cái thực tế của cuộc đời, của tu hành của chúng ta là phải gì? Phải thành thật. Không nói dối được, không có lừa gạt mình được. So what is a fundamental process of cultivation? You have to be honest with yourself. You cannot fool yourself. You say, this is making me miserable. You can't say, he's making me happy, and he's making me very miserable. Doesn't work like that. One outweighs the other. Either happy or miserable outweighs the other. Okay? So I tell you to not react to sever your attachment. Thầy nói cái gì nghe nè, nói cái chuyện chấp trước, nó chặt cái chấp trước. And what do I see? I see someone going like this. It's almost 2 hours. It's 2 hours and 10 minutes. Yes, I'm running overtime. Yes, so it's true. I'm really pushing it. Okay? But you still reacting to your pain. Look at this, ha. Mình thầy công nhận là thầy đã giảng hơn 2 tiếng đồng hồ rồi. Thằng chân quý vị nó đau hơn thường lệ tí. Để quý vị vẫn ngồi đó mà đập cái chân như vậy, gõ cái chân như vậy là quý vị đó phản ứng với cái đau của mình. Mình nói nó, mày là giả. If I were you, I say you are false. I sit for another hour, ngồi tiếp 1 tiếng đồng hồ, không nhúc nhích. That's how tough you are. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You see, cultivation is very wonderful because you discovering things that people are afraid to confront. Cái người tu hành đó, có những cái hiểu biết mà người khác không thấy được, người ta không hiểu. Tại mình dám nhìn những cái mà người khác không dám nhìn tới. You are not afraid to look at your own faults. Bởi vì không có sợ nhìn tới cái lỗi mình. You notice that? I started today's lecture by saying, look at your own faults. Don't look at others' faults. It is one of the most difficult things to do. Quý vị thấy không? Mình bắt đầu cái bài giảng ngày hôm nay á, là thầy nói là quý vị phải nên nhìn cái lỗi của mình. Cái chuyện đó rất là khó làm. Okay? You look at your faults. When you look at your faults and you see where your attachments are. Khi quý vị nhìn cái lỗi của mình, quý vị thấy được cái chấp trước mình ở đâu. Then you pick and choose which attachments to sever. Thì mới chọn được cái chấp trước nào mình chặt. Và thầy chỉ quý vị cách chặt này. And I showed you today, in summary, how to sever your attachments. Spot them, recognize them as an attachment, meaning it's undesirable,
and don't act on it. Nhận thức là nó là một cái chấp trước, mình không muốn nó, mình không có phản ứng gì hết, là mình sẽ giết nó. That's how you kill it. That's how you sever it. Don't act on it. Đừng có làm gì. Đau kề nó, cho mày chết luôn. Đau chết bỏ. Thì nó mới hết đau được. Lẹ hơn. Okay? All right. We stop here unless you have any questions. No questions? Then we should do the transference, rebirth transference to help Mr. Lê Mồng Ngọ. If you have no questions, không có ai mà thắc mắc gì thì chúng ta hồi hướng công đức để giúp bác Lê Mồng Ngọ đắc vãng sanh nha. Page 38, mời quý vị mở trang 38. Nam mô Chính Nhân Đi Bu Sa Mô Sa. Nam mô Chính Nhân Đi Bu Sa Mô Sa. Nam mô Chính Nhân Đi Bu Sa Mô Sa. Nam mô Bồ Đề Huệ Sa Phổ Bu Sa. Nam mô Bồ Đề Huệ Sa Phổ Bu Sa. Nam mô Bồ Đề Huệ Sa Phổ Bu Sa. Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sinh Chính Quán Tự Tại Phù Sát Sinh Sân Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sư Cháo Chiêu Uyên Chế Cung Tu Y Chế Cụ Sơ Lý Chư Sơ Bố Y Cung Cung Bố Y Sơ Sơ Chi Sư Cung Cung Chi Sư Sơ Sơ Giang Sinh Sư Y Vũ Rù Sư Sơ Lý Sư Sư Chư Ba Cung Giang Bồ Sân Bồ Mie Bồ Gâu Bồ Chính Bồ Trần Bồ Chiến Sư Chủ Công Trung Vũ Sơ Vũ Dâu Chẳng Sinh Sư Vũ Yên Ở Bi Sơ Sân Y Vũ Sơ Sân Xiang Huệ Chủ Và Vũ Yên Chế Nai Chư Vũ Y Sư Chế Vũ Minh Y Vũ Minh Chính Nai Chư Vũ Lao Sư Y Vũ Lao Sư Chi Vũ Cô Chi Mê Đạo Vũ Chư Y Vũ Đờ Y Vũ Xua Đờ Cô Bồ Tỳ La Đô Y Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Cô Xin Cô Hoa Ai Ô Ai Ô Yêu Công Bồ Yên Lý Liên Đạo Mừng Xiang Chiếu Chính Niết Bàn San Chư Chủ Phổ Y Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Cô Đa Nhiều Đô Lô
三藐三菩提故，智般若波罗蜜多，十大神咒，十大明咒，十无三咒，十无等等咒，能救一切苦，真实不虚，无说般若波罗蜜多咒，即作咒耶揭谛揭谛，波罗揭谛，波罗僧揭谛，菩提萨婆诃，南无阿弥陀佛，耶哆哆揭哆耶哆谛耶哆，阿弥利卢婆毗，阿弥利哆悉檀婆毗，阿弥利哆毗沙能地，阿弥利哆毗沙能多揭弥尼揭揭那揭多迦利娑婆诃，南无阿弥多婆耶哆哆揭哆耶哆谛耶哆，阿弥利卢婆毗，阿弥利哆悉檀婆毗，阿弥利哆毗沙能地，阿弥利哆毗沙能多揭弥尼揭揭那揭多迦利娑婆诃，南无阿弥陀佛耶哆哆揭哆耶哆谛耶哆，阿弥利卢婆毗，阿弥利哆悉檀婆毗，阿弥利哆毗沙能地，阿弥利哆毗沙能多揭弥尼揭揭那揭多迦利娑婆诃，南无萨瓦能多耶哆瓦勒揭谛安三波拉安波拉吽，南无萨瓦能多耶哆瓦勒揭谛安三波拉吽，南无萨瓦能多耶哆瓦勒揭谛安三波拉吽，南无苏噜巴耶南多耶哆耶那智多安苏噜巴拉苏噜娑婆诃，南无苏噜巴耶南多耶哆耶那智多安苏噜巴拉苏噜娑婆诃，南无苏噜巴耶南多耶哆耶那智多安苏噜摩拉苏噜娑婆诃，耶耶那三波哇法师来吽，安耶耶那三波哇法师来吽，安耶耶那三波哇法师来吽，列智就显